vì muốn nghe nửa bài kệ, mà xả thân. Trích Kinh Đại Niết Bàn quyển 13, này thiện nam tử. Vào thời quá khứ lúc Đức Phật chưa ra đời, bấy giờ ta làm một vị Bà La Môn tu hành Bồ Tát, thông suốt tất cả kinh luận ngoại đạo, tu hành tịch diệt, đầy đủ các oai nghi. Tâm ta thanh tịnh không bị các vật bên ngoài làm phá hoại, lửa sân dập tắt, thọ trì 4 pháp thường, lạc, ngã, tịnh. Ta đi khắp các nơi để tìm cầu kinh Đại Thừa, nhưng cho đến tên kinh Phương Đẳng cũng không được nghe. Ta ở trong núi tuyết, chuyên tâm thiền định, trải qua nhiều năm, làm những hạnh khổ khó làm. Bấy giờ Thích Đề Hoàng Nhân biến ra thân hình ghê sợ như la sát, bay đến núi tuyết, đứng gần chỗ Bồ Tát. Lúc đó trong lòng la sát rất tự đắc, nghĩ là không ai thắng được mình, liền dùng biện tài và âm thanh thanh như của mình nói ra nửa bài kệ của chư Phật đời quá khứ đã nói. Các hành vô thường là pháp sanh diệt. Nói xong, la sát đứng yên, dung mạo thật đáng sợ, đảo mắt quan sát bốn phía. Bồ Tát nghe nửa bài kệ trong lòng rất vui mừng, liền đứng dậy, lấy tay vén tóc, ngoái nhìn khắp nơi rồi nói. Ai đã nói bài kệ này? Nhưng nhìn xung quanh không thấy một người nào cả, chỉ thấy la sát. Bồ Tát liền nói. Ai mở cửa giải thoát này? Ai có thể phát ra âm thanh chấn động của chư Phật? Ai ở trong sanh tử triền miên mà riêng mình được giác ngộ, nói được lời như vậy? Ai có thể ở nơi đây dẫn dắt những chúng sanh đói khát trong vòng sanh tử đến được đạo vô thượng, vô lượng chúng sanh đang chìm đắm trong biển sanh tử, ai có thể ở trong đó làm người thuyền trưởng? Các chúng sanh thường bị các bệnh phiền não trói buộc, ai có thể ở trong đó làm vị lương y? Ai đã nói nửa bài kệ này khai ngộ tâm tôi giống như nửa tháng hoa sen dần dần nở? Bây giờ ta lại nghĩ, chẳng lẽ la sát này nói nửa bài kệ ấy ư? Nhưng lại sanh nghi, chẳng phải là lời của la sát. Vì sao? Vì người này dung mạo xấu xí, nếu có ai được nghe bài kệ này thì tất cả sự sợ hãi, xấu xí đều tiêu diệt. Người có hình dạng xấu xí như thế này, lại có thể nói ra bài kệ như vậy sao? Này thiện nam tử! Bây giờ ta lại nghĩ, la sát này hoặc có thể được gặp chư Phật trong đời quá khứ và được nghe các ngài thuyết nửa bài kệ này. Nghĩ xong ta liền đến chỗ la sát nói. Lành thay! Này đại sĩ! Ông đã nghe được nửa bài kệ lìa sợ hãi vào thời quá khứ, ở đâu? La sát đáp. Thưa Đại Bà La Môn, ông này không nên hỏi tôi điều này. Vì sao? Vì tôi đã trải qua nhiều ngày không được ăn uống gì cả, đi khắp nơi tìm không được. Tôi đang đói khát khổ sở, tâm tư tán loạn, nói ra sẽ sai lầm, không đúng với điều tôi đã biết. Nếu thuyết cho tôi nghe trọn bài kệ xong, tôi nguyện suốt đời làm đệ tử Ngài. Những điều Ngài nói, danh từ không cùng, nghĩa cũng bất tận, vì cớ gì mà không muốn nói? Phàm tài thí có lúc cạn, nhưng nhân duyên pháp thí thì không thể cùng tận. Pháp thí vô tận, được nhiều lợi ích. Ông thật là quá đáng, chỉ lo cho thân mình mà không nghĩ đến sự đói khát của ta. Ta đang đói, quả thật không thể nói ra được. Vậy Ngài muốn ăn gì? Ông chớ hỏi, vì nếu ta nói ra khiến nhiều người phải sợ hãi. Ở đây vắng vẻ không có ai cả, còn tôi thì không sợ Ngài, sao lại không nói? Cái ta ăn chỉ có thịt nóng của người, cái mà ta uống chỉ là máu nóng của người. Trên đời người tuy đông nhưng họ đều có phước đức nên được chư thiên bảo vệ, ta không thể giết được. Nếu Ngài nói cho tôi nửa bài kệ còn lại, tôi sẽ đem thân này cúng dường Ngài. Tôi giả sử có chết đi thì thân này cũng thành vô dụng, sẽ làm mồi cho cọp, sói, chim, quạ, mà không được tí phước đức nào. Tôi vì cầu Pháp Phật, xả bỏ thân mạng không bền chắc đổi lấy thân bền chắc.
Ai sẽ tin được ông vì 8 chữ mà bỏ đi thân thể đáng yêu? Như cho người ta bình sành mà được bình bảy báu. Ta bỏ thân không bền chắc để được thân kim cang. Đại Phạm Thiên Vương, Thích Đề Hoàng và Tứ Thiên Vương làm chứng cho việc này. Lại có các Bồ Tát chứng thiên nhãn, vì muốn lợi ích chúng sanh, tu hành lục độ cũng có thể chứng biết, cho đến 10 phương chư Phật cũng làm chứng cho. La Sát liền nói. Sanh diệt diệt rồi. Tịch diệt là vui. La Sát lại nói, Ngài đã nghe xong trọn vẹn ý nghĩa của bài kệ rồi, Ngài đã được mãn nguyện. Nếu muốn lợi ích chúng sanh thì ngay bây giờ hãy thí thân cho tôi. Lúc bấy giờ, ta suy nghĩ cặn kẽ bài kệ này, sau đó hễ nơi nào có đá, tường, cây, đường ta đều viết bài kệ này vào đó. Xong Bồ Tát cột chặt quần áo, sợ sau khi chết bị lộ thân ra, rồi leo lên cây cao nhảy xuống. Khi thân ta chưa chạm đất thì giữa hư không trỗi lên các âm thanh cho đến Akanishat. Bây giờ La Sát hiện lại nguyên hình đỡ ta đặt xuống chỗ bằng phẳng. Nhờ nhân duyên này mà được phước đức tối thượng, trải qua 20 kiếp ta thành vô thượng Bồ Đề trước Phật Di Lặc. Trích Kinh Đại Niết Bàn quyển 13